Đây, xin chào tất cả anh em nhé. Đây là con máy hàng que ZX7 250 ha, ZX7 250. Mà thực chất máy này chỉ có 120A thôi. Bỏ qua chuyện đó đi, mình nó chế máy này thành máy tích ha. Bên trong là đây. Đấy. Đây là bo cao áp, đây là cuộn mồi cao áp, đây là van khí, công tắc chuyển này mình cho lại phía sau luôn ha, cho nó thẩm mỹ ha. Gạt lên là tích, gạt xuống là que, gạt lên là tích, gạt xuống là que. Công tắc nguồn đây. Giờ chúng ta thử hàng ha. Đây, máy rất là nhỏ gọn ha. Đây 250 ha. Đây, nút dòng hàng chính đây. Đây kẹp mát đây. Đây kẹp mát thì ở trong máy nó kết cấu nó để bị ngược ha. Bên trừ đáng lẽ bên trừ của nó là phải là mask, mà bên trừ đây nó sẽ kết nối thẳng với lại chỗ diode nè ha. Bên trừ đây là cộng ha. Rồi ở phía bên cộng đây á, đáng lẽ nó phải là mask nhưng mà nó lại kết nối với điểm giữa của biến thế ha, nên nó là ngược lại nha. Rồi dây công tắc cắm vào đây, rồi súng tích gắn vào đây. Rồi ở phía sau máy đây chúng ta cấp khí vào đây ha. Khí là sử dụng là khí argon. Chúng ta cấp khí argon vào cho máy nha. Rồi công tắc này chúng ta sẽ gạt lên ở vị trí đây là hàng tích, xuống đây là vị trí hàng que, gạt lên hàng tích, mở công tắc nguồn lên. Ở phía trước máy đây chúng ta sẽ bắt cái súng tích vào đây, công tắc kẹp mát bắt vào đây nha. Còn kia hàng que á, chúng ta sẽ kẹp vào hai đầu cọc bên đây nha. Cấp khí argon vào ha. Đây khí argon vào. Trước khi hàng chúng ta tiến hành mài kim nhọn ha, mài nhọn kim. Mài nhọn kim. Giờ chúng ta tiến hành hàng ha, 2 miếng inox, 1 ly 2 ống ha. Rồi bây giờ tiến hành mở máy lên nha. Đây, mở máy lên. Đây. Ampe chỉnh lên 40 ha. Ok, tiến hành hàng nhé.
thế là chúng ta vừa test thử ha. Thử máy hàng que nè, que này máy này chỉ có 2 IGBT thôi, 2 IGBT 4 diode, chỉ có 2 IGBT thôi, 1 2 4 diode, 3 tụ nguồn, 1 2 3 tụ nguồn, 2 IGBT 4 diode nha. Đây là thành tích luôn nha. Tích IGBT nha. Đây cái dòng máy là rất là rẻ nè. Đây cái con máy này chúng ta mua ngoài thị trường này thì nó giá nó khoảng 1,2 triệu ha. Thì đây mình làm thêm chức năng hàng tích nữa thì cái giá nó, cái máy này là máy hàng tích. Nếu mà chúng ta hàng những đồ mỏng gia dụng á là máy này rất là rẻ, nó chưa giá thành nó chưa đến 2 triệu đồng nữa. Đây nguyên con máy nè, rất là rẻ ha. Đây, mình ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh, anh em là có nhu cầu chuyển đổi độ chế đâu liên hệ mình ha. Rồi xin cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi đó. Rồi xin chào. Rồi hoàn thành rồi nhé. Đây máy rất là đẹp ha. Máy rất là đẹp.